Thì bữa nay tôi sẽ nói với các anh chị về khoa học công nghệ và cái nền giáo dục mà tôi vừa mới cải tổ ở Việt Nam. Thì cái vấn đề khoa học công nghệ á, thì ở bên các nước tư bản các anh chị á, là các anh chị bắt buộc những cái người mà có trình độ thạc sĩ trở lên là trong vòng bao nhiêu lâu đó, trong vòng 1 năm hoặc 20 năm gì đó, là có một thời hạn nhất định họ phải viết được một bài báo gọi là khoa học về cái chuyên ngành của họ, hoặc là họ có một cái nghiên cứu gì đó trong cái thời gian hạn định. Nếu mà họ không làm được cái chuyện đó thì các anh chị sẽ niêm phong cái bằng cấp của họ. Còn ở bên đây chúng tôi thì khác hơn, chúng tôi vẫn làm theo cái cách đó. Tôi ý là hồi đó là tôi học hỏi cái hay của các anh chị đó, là cái phần này nè. Ở Việt Nam tôi là tôi không có quy định cái thời gian nhất định là trong 1 năm 2 năm gì đó, tôi không quy định gì đó. Tại vì cái chuyện người ta lao động sáng tạo, mình đâu có bắt buộc người ta là trong cái thời đó, cái ngần đó thời gian mà người ta phải nghĩ ra, thì cái đó nó hơi khó. Mà bên đây tụi tôi cũng không phải là buông thả, tức là anh chị có quyền trình dự án, thì anh chị là nhà khoa học mà các anh chị cứ trình dự án trong khoảng thời gian bao nhiêu lâu đó là các anh chị sẽ hoàn thành. Các anh chị nghiên cứu với ai đó, tức là tôi không quy định là trong vòng 1 năm 2 năm 3 năm, có thể là dự án lên tới 10 năm 20 năm, nhưng mà ăn thua là các anh chị trình dự án là các anh chị nhà khoa học đó, và các anh chị phải trình được dự án, và cái thời hạn cho các anh chị quyết định luôn, chứ ở đây nhà nước không quy định. Nhưng mà các anh chị không trình được dự án phải không, là tôi sẽ niêm phong cái bằng cấp của các anh chị. Không, là bắt buộc các anh chị là nhà khoa học, các anh chị là cái xương sống của một quốc gia, các anh chị phải có nghiên cứu thì mới được, chứ các anh chị không nghiên cứu là không được đó. Rồi cái phần kế tiếp nữa, ở bên các nước tư bản thì là các tập đoàn lớn là họ thâu tóm những cái nhân tài, là họ đầu tư cho những cái người gọi là có cái khả năng khác thường, là những người mà gọi là không, giống như ông Bill Gates vậy đó, là những người không có bằng cấp đại học, cũng không có bằng, cũng không phải là, tức là cái nền giáo dục tân thời họ không công nhận những người đó là nhà khoa học, nhưng mà người ta có khả năng làm được. Đó là ở bên các nước tư bản là những cái nhà đại tư bản, những cái công ty lớn họ thâu tóm cái nguồn nhân lực đó. Mà ở bên thế giới, ở bên phương Đông chúng tôi gọi là những bậc kỳ nhân dị sĩ, là họ có những cái khả năng hơn người mà họ không cần bằng cấp, họ không có bằng cấp. Đó, cũng giống như bên tôi có những ông nông dân mà ông chế tạo ra chiếc trực thăng ông bay được đó, giống vậy đó. Hay là có ông chế tạo tàu ngầm đó mà là nông dân, không có trình độ gì hết trơn á đó. Thì ở đây là chính phủ đứng ra thâu lại những cái người đó, tại là chính phủ Việt Nam. Còn ở bên các anh chị là những nhà tư bản họ thâu những người đó. Vì sao mà họ luôn mạnh về kinh tế, họ luôn mạnh về công nghệ, mà là thậm chí chính phủ mà còn phải ngán họ, tại vì họ nắm hết tất cả những cái người tài rồi. Những người nào mà có tài họ đi thâu thập trên toàn thế giới, ai mà có tài là họ bắt về hết đó. Còn bên tôi là chính phủ cũng làm như vậy, chính phủ bắt chước theo những cái người đại tư bản đó đó, nhưng mà ở đây là chính phủ làm, chứ những người tư bản họ không làm đó. Tại vì chính phủ phải nắm cái phần đó mới được, cái phần đó gọi là tương lai vận mạng của đất nước, mà chính phủ đâu có giao cho người khác được, chính phủ phải nắm cái phần đó. Còn bên các anh chị đa phần là những người tư bản họ làm mà một khi mà họ hùng mạnh quá rồi, chính phủ nói chuyện với họ không được đâu, tại vì công nghệ họ nắm hết, tiền bạc họ nắm luôn. Rồi các anh chị lấy cái gì các anh chị nói chuyện với họ? Các anh chị lỡ đó các anh chị không có nói chuyện gì với họ, thậm chí các anh chị còn đứng trên vai của họ nữa, mà các anh chị lấy cái gì các anh chị nói chuyện với họ? Buộc lòng các anh chị phải làm như chúng tôi, tức là song hành với họ luôn, tức là họ thâu thì họ thâu, các anh chị thâu là các anh chị thâu. Thấy không? Nhân tài họ thâu được nhiêu thâu, còn mình thâu nhiêu thâu. Nhân tài công nghệ đó, thậm chí có thể nhân tài kinh tế luôn, tùy thôi mình thâu được cái gì hay cái đó. Nghĩa là khi mà các anh chị đặt chân vô đó rồi, nghĩa là họ không có càn quét các anh chị được, đã làm cái gì làm cũng phải nể chính phủ một chút. Còn bên đây tôi thâu hết trơn. Còn những nhà tư bản họ muốn thâu tôi cũng cho họ thâu. Nhưng mà ở bên đây thì nói chung ở bên thế giới cộng sản của chúng tôi là bao nhiêu năm qua đều là vô sản, rồi bây giờ họ mới có khởi nghiệp cái chút đỉnh thôi, nên người ta chưa có tiến tới cái mức độ rồi là đại tư bản như là bên các anh chị đâu. Họ sẽ không có thâu cái vụ đó đâu, mà chính phủ làm thôi chứ họ không thâu đâu, tại vì họ không có nhiều tiền tới cái độ đó, với lại cái tầm nhìn họ cũng không có thoáng tới cái độ đó. Còn ở bên đó người ta thâu công nghệ, ta thâu những cái bậc tiền nhân dị sĩ đó, là để người ta tạo nên một cái thế đứng vững chắc ở trên thị trường cũng như trên chính trị, ở trên chính trường của nước sở tại đó. Giống như Mỹ vậy đó, như tôi là một nhà đại tư bản của nước Mỹ đi, tôi thâu một loạt nhà khoa học vậy đó, và tôi chế ra một cái loại vũ khí gì đó, hoặc tôi chế ra một cái công nghệ gì đó, thì chính phủ mà còn phải sợ tôi đó, thậm chí chính phủ Mỹ luôn á, giống vậy đó.
Thì đương nhiên tôi nói cái chuyện này là chuyện thực tế thôi. Còn ngày hôm nay thế giới đại đồng, để mà kèm được cái chuyện đó là các anh chị buộc lòng phải thâu. Các anh chị phải cùng thâu với những người đại tư bản, chứ các anh chị không có buông dây, không có bứt dây thả tốt cho họ muốn làm gì thì họ làm, là không được. Đó, khoa học công nghệ. Ở bên đây chúng tôi là chính phủ thâu, tức là mỗi tỉnh thành có một cái sở khoa học công nghệ, và chính cái sở khoa học công nghệ đó sẽ thâu hết những nhân tài trong một cái tỉnh thành đó. Còn những cái tỉnh thành phố lớn như là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội rồi đó, hoặc Đà Nẵng rồi đó, là họ thâu những nhân tài quốc tế, thậm chí như Lào, Campuchia, Myanmar rồi đó, Thái Lan rồi đó. Ai mà muốn qua đây nghiên cứu sáng tạo bên kia không đầu tư, phải không? Qua đây tôi đầu tư. Đó, khoa học công nghệ đó, không cần bằng cấp. Còn cái chuyện mà tôi nói với các anh chị là các nhà khoa học phải trình được cái dự án đó, là tôi bắt những cái người mà gọi là có bằng cấp, phải không? Là các anh chị phải lao động, các anh chị phải có dự án, các anh chị nhà khoa học, mà không lẽ các anh chị đi thua những cái bậc nông dân người ta làm cái chiếc tàu ngầm mà, phải không? Các anh chị có bằng cấp mà các anh chị đâu ngồi không được. Các anh chị ngồi không, các anh chị thua mấy người kia sao? Để tôi cấp bằng cấp cho mấy người kia có nghĩa các anh chị lấy bằng cấp làm gì? Đi lãnh lương rồi hả? Để đi làm đang lãnh lương chơi vậy gọi hả? Mà các anh chị nhà khoa học là các anh chị là một trong những gọi là cái nền tảng cơ sở của một quốc gia, mà các anh chị mà không chịu nhúc nhích thì cái đất nước đó làm sao phát triển được? Các anh chị không nghiên cứu gì trơn, đất nước đó sao phát triển được? Không, các anh chị buông xùi vậy đó rồi ai làm gì được làm hay sao? Mà trong khi các anh chị là nhà khoa học mà các anh chị không nhúc nhích thì thiên hạ người ta đâu có biết đâu. Ở thiên hạ người ta đâu có biết. Các anh chị nhà khoa học các anh chị không biết thì thiên hạ sao ta biết được? Buộc lòng các anh chị phải làm thôi. Cái này là bắt buộc, chứ không có nói chuyện order gì ở đây chứ. Không có đổ lý do vợ đói con mồ côi vậy đó chẳng hạn, không có đổ lý do được, là bắt buộc phải làm. Không làm tôi tịch thu cái bằng đó, tôi dẹp cái bằng đó. Tại vì anh chị không phải là nhà khoa học, không phải nhà khoa học lấy bằng đó làm gì, không có đổ lý do được. Cái này là tôi làm giống thế giới tư bản, nhưng mà tôi hơi khác một chút là thời gian tôi tự do. Tôi không có bắt buộc, tôi không bắt buộc là 1 năm 2 năm hay 10 năm, mà là chính các anh chị nhà khoa học đó, các anh chị sẽ đặt ra cái thời gian cho các anh chị. Tự các anh chị thấy là như là bây giờ tôi muốn 10 năm đi, cái dự án của tôi 10 năm đi thì tôi làm 10 năm. Giống như cái dự án chủ nghĩa xã hội mới này đi, là tôi làm từ năm 2015. Mà hồi đó tôi nói thiệt với các anh chị, kiểu tôi làm tôi cũng đâu biết đâu, phải không? Bởi vì tôi cũng từng là một nhà khoa học, tôi cũng từng ngồi tôi nghiên cứu, bởi vì tôi biết không thể nào bắt buộc thời gian được, mình thả thời gian rồi. Mà cái nhà khoa học đó họ sẽ tự nhận định là trong bao lâu họ sẽ hiểu cái chuyện đó rồi đó. Mà nếu mà họ hiểu rồi đó, họ hiểu cái chuyện đó rồi đó, là mình mới có thể là gọi là à, cho người ta đăng ký. Cái này là mình không phải là mình bắt, mà mình như là anh muốn 10 năm á, thì anh suy nghĩ đi đó, 10 năm hay 5 năm hay 7 năm tùy anh. Chứ ở đây tôi không phải thế giới tư bản, tôi không có bắt buộc mấy anh là 3 năm là mấy anh phải làm cái dự án đó, hoặc 4 năm các anh chị phải đăng bài báo này, tôi không bắt buộc. Mà ở đây tôi quá thoáng rồi đó, tôi thoáng hơn thế giới tư bản nữa. Mà nếu mà không làm, phải không, là tôi lấy cái bằng đó luôn. Chứ tôi không phải thế giới tư bản tôi niêm phong để tôi dẹp cái nhà khoa học đó liền, tôi không có để. Không, anh chị không nghiên cứu thì các anh chị nhà khoa học gì? Anh chị đâu phải nhà khoa học. Vậy thì các anh chị chỉ là một người cử nhân thôi. Tôi lấy lại cái bằng thạc sĩ, tiến sĩ, tôi dẹp. Không, các anh chị là một trong những nhà khoa học, các anh chị đi trước nhân loại, các anh chị có trình độ cao hơn người ta. Cái bộ đồ của các anh chị mặc đó là gửi trong viện bảo tàng của các anh chị, không cống hiến gì cho xã hội hết trơn, thì các anh chị nhà khoa học để làm cái gì? Không, mai mốt tên tuổi các anh chị còn được đặt làm tên đường đó, các anh chị nhà khoa học mà. Rồi sao cuối cùng làm thinh luôn là không được, cái đó là không chấp nhận được. Phải có dự án, nhưng mà ở đây tôi khác thế giới tư bản ở chỗ đó, tức là tôi không có giới hạn thời gian. Rồi tôi còn khác hơn ở thế giới tư bản nữa, là thế giới tư bản những nhà đại tư bản họ thâu những cái bậc kỳ nhân dị sĩ đó, những cái bậc mà nhà khoa học mà không có bằng cấp đó, là những người tư bản họ thâu. Còn bên đây tôi chính phủ tôi là đứng ra thâu đó. Mà ở bên thế giới tư bản tôi khuyên các anh chị cũng nên lập những cái tổ đó, nên thâu bớt đi, nên thâu chen vô đó đi. Chứ để thôi những nhà tư bản họ nắm hết trơn rồi, các anh chị không nhúc nhích được với họ đâu. Từ công nghệ cho tới này kia luôn, là các anh chị chỉ luôn đi dưới cái bóng của họ thôi. Mà các anh chị không thể nào mà làm theo ý các anh chị được đâu, tại vì họ sẽ không có chịu, tổn thất cái lợi ích của họ thôi. Như bây giờ các anh chị muốn cải cách cái đất nước các anh chị đi, các anh chị làm sao cải cách được, trong khi họ ngồi chần dần ở đó làm sao cải cách được? Cái đó là lý do tại sao tại sao chúng ta phải cần cái mồi lửa. Ngày hôm qua đặc khu kinh tế tôi nói với các anh chị đó là tôi mồi lửa với các anh chị.
Đó, rồi các anh chị mới đem cái thành công đó về bển để mà nói với người ta. Chứ tự nhiên các anh chị đùng đùng mà các anh chị làm, phải không, là bên kia người ta sẽ nói các anh chị bị cộng sản quá. Người ta cự vô mặt các anh chị, cự cái giống như bầu ông tổng thống nữa đâu, tưởng ông đó là sao giờ, ông bị cộng sản quá rồi còn gì nữa đâu, dẹp ông đó qua bên đi bầu người khác. Đó, chết ngay tại cái chỗ đó đó chứ không phải chơi đâu. Thấy gì đó. Bởi vì bất kỳ một cái gì chứ chính phủ đều phải trang chân dung, cổ phần, đó, khởi nghiệp, công nghệ, quốc phòng thì chính phủ mạnh rồi đó không nói. Nhưng mà cuộc chiến kinh tế đó, phải không, cuộc chiến mà chỉ vì một đất nước, phải không, đó là một cuộc chiến vô hình. Mà nếu mà chính phủ không khéo, phải không, là chính phủ ngồi đó như bù nhìn vậy đó. Tại vì quyền lực nó nằm trong tay những người khác, họ lòn lách ra phía sau lưng, họ qua mặt chính phủ. Chính phủ chỉ bù nhìn thôi, chính phủ không làm được cái gì đâu. Thậm chí những nhà đại tư bản bên bển tôi biết luôn, họ có hẳn một cái đội quân luôn, mà theo như kiểu người ta gọi là vệ sĩ đó. Đội quân đó có súng nha các anh chị, chịch nó bắn bỏ mạng ra chứ chơi đâu. chứ đừng có dẫn chơi, mua cái đảo hay xây cái biệt thự mà đó có nguyên một đội quân, đứa nào lại gần bắn bỏ đó, chứ đừng có dẫn mặt. Đó là cho họ không có sợ chính phủ đâu nha, thấy vậy đó. Muốn làm gì phải thương lượng với họ đó, chứ khơi khơi là không có được với họ đâu á. Thì các anh chị cứ thâu từ từ lại, mình cứ làm thôi, anh cứ làm, anh làm tôi đâu có cấm anh đâu, vậy tôi làm sao anh cấm tôi được, phải không? Mình cho phép người ta tự do thì chính phủ cũng được tự do, tức là anh làm kệ anh, tôi làm kệ tôi. Nhưng mà chính phủ luôn mạnh hơn là tại vì sao? Tại vì chính phủ đông người hơn. Một mình anh nhà đại tư bản không có làm gì được chính phủ đâu. Ban đầu thì họ sùng sùng vậy thôi, chứ thời gian chính phủ thông hết trơn là họ cũng cắn lưỡi thôi. Chính phủ mà chen vô cái chân công nghệ, phải không, là họ bắt đầu gùng gợn với chính phủ, họ bắt đầu ngán chính phủ rồi đó. Tại vì chính phủ nắm lại hết trơn rồi, nắm từ kinh tế tới công nghệ rồi, phải không? Ở bên đây là chính phủ là nắm hết, bên Việt Nam mà chính phủ nắm kinh tế đó. Rồi cái đó là bước thứ hai, đó là tôi đã yêu cầu thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đó là đã nắm lại luôn cái công nghệ rồi, nắm hết, chính phủ nắm hết, không có để cho người khác nắm. Tức là tôi không cấm anh nắm, nhưng mà là tôi phải là người nắm ở trong đó nữa, chứ tôi không để anh nắm một mình. Anh nắm một mình rồi ngày mai ngày kia đó tôi nói chuyện với anh đâu có được, tại vì anh công nghệ gì của anh hết trơn rồi. Mà mốt tôi muốn cái gì tôi mua bản quyền thì tôi trả tiền thì tôi cũng nghèo nữa, chứ đừng nói mà chi làm gì. Nhưng mà tôi nói thiệt luôn nha, cái không phải là nghèo hay là giàu, mà là người ta sẽ coi thường chính phủ. Chính phủ nói chuyện không có được, tại vì những cái người mà họ nắm những cái công nghệ đó đó, như cái công nghệ iPhone đó, cảm ứng này nè, đó, cái công nghệ cảm ứng đó, những người mà họ nắm cái công nghệ đó, chính phủ họ coi chính phủ ra cái gì, phải không? Chính phủ cũng phải muốn lại họ nói, chứ đừng có nói chi mà họ, cái đó là cái sự tôn nghiêm của một chính phủ trong mắt những nhà đại tư bản là hầu như là không có làm gì được họ đâu. Tại vì công nghệ trong tay họ mà, thấy không? Kinh tế trong tay họ. Hồi bữa hổm là tôi nói với các anh chị á, là thâu lại cái kinh tế mà các chị lại làm rồi. Bây giờ chúng ta bắt đầu bước thứ hai, thâu lại cái công nghệ. Thâu lại ở đây không phải là mình cấm người ta, tôi không phải ông Các Mát, chứ không phải ông Lenin, tôi không cấm ai vậy hết trơn. Tức là anh làm tôi nhảy vô tôi làm đó, tại vì tôi không cấm anh thì anh làm sao mà anh cấm tôi được, phải không? Chứ mình cấm người ta mà mình làm, phải không, là người ta nói mình độc tài. Không, tôi đâu có cấm anh đâu, anh muốn làm thì anh cứ làm, anh muốn thâu được ai đây anh thâu đi, không? Còn ở đây tôi vẫn làm, tôi làm song hành với anh luôn, chứ tôi không có để cho anh một mình nên anh che trời là không được đó. Thâu kinh tế rồi thâu công nghệ, hai cái đó rất là quan trọng nha, hai cái đó là huyết mạch của một đất nước nha. Mà chính phủ mà không nắm được hai cái đó, không, là chính phủ chỉ là bù nhìn thôi. Những cái tập đoàn lớn đó họ nắm những cái công nghệ mới đó, họ nắm tiền bạc đó, chính phủ lại đó còn phải cúi đầu với họ nữa đó, chứ không phải dẫn chơi đâu đó. Họ vui thì họ làm, họ buồn họ không làm mà làm gì họ đó. Tại vì công nghệ của họ hết mà, thế giới tự do nó đảm bảo cái chuyện bản quyền. Chính cái chuyện bản quyền đó đó đã đưa họ lên tột đỉnh mây xanh luôn, mà chính phủ nói họ không có được đâu. Mà khi mà các anh chị bung ra cái chị thâu công nghệ, phải không, là tôi khuyên các anh chị nên làm hết sức là từ từ, và các anh chị nên thâu người nước ngoài trước đó. Các anh chị làm như một làn sóng vậy đó, rồi từ từ các anh chị thâu cái người trong nước. Mà tôi nói thiệt, bây giờ mà các anh chị mà thâu lại công nghệ luôn, là những nhà đại tư bản là họ cắn lưỡi với các anh chị rồi, họ không có nhúc nhích được với các anh chị đâu. Tại vì kinh tế các anh chị đã thâu rồi, phải không? Các anh chị cổ phần rồi, các anh chị giảm thế. Hồi năm rồi đó là tổng thống Donald Trump, ông đã ký cái sắc lệnh nó giảm từ 35% thế xuống còn 20% nữa đó. Là cái nhóm đại tư bản là họ gùng gợn với các anh chị rồi đó.
mà ông còn chưa biết cái chiêu kế tiếp các anh chị đi là cái gì thôi, và quyết định là thâu lại cái công nghệ. Đó là cái chiêu kế tiếp, thâu lại công nghệ hết, chính phủ thâu. Không, khởi nghiệp anh có tiền kệ anh, chứ anh muốn thâu ai anh thâu, tôi đâu có cấm đâu, nhưng mà tôi thâu là anh đâu cấm tôi được, anh đâu nói được, anh đâu nói chính phủ ra càn quét những nhà đại tư bản nên tôi đâu có cấm. Tại vì sao? Tại vì tôi phải giữ cái cán cân. Chính phủ phải có cái sự tôn nghiêm của một chính phủ. Khi mà người ta nghĩ đến chính phủ là có đầy đủ hết, nào tiền bạc, nào công nghệ, nào quyền lực và sự công bằng. Đó, chính phủ phải là người mạnh nhất thì chính phủ mới phân bổ được, chứ không phải mấy tay đại tư bản mạnh mà mấy tay đại tư bản phân bổ không có đó. Họ ích kỷ lắm, họ lấy hết trơn tiền bạc, họ không chia ai chứ. Thì bởi vì chính phủ mới thâu lại hết. Chính phủ thâu dần những cái gì đó mà gọi là quan trọng, những cái gì cốt yếu đó là chính phủ thâu lại hết, rồi chính phủ mới đứng đó phân bổ. Tức là chính phủ phải là một người trung lập và hết sức là công bằng, phải phân bổ làm sao mà dung hòa được lợi ích giữa hai giới vô sản và tư sản, chứ không phải như ông Karl Marx với ông Lenin lấy hết lợi ích rồi chỉ chia cho cái giới vô sản thôi, còn giục cái giới tư bản ra săn là không được. Làm gì sao gọi công bằng được? Mình phải đứng chính giữa, mình dung hòa lợi ích hai bên. Chỉ khi nào các anh chị nắm lại công nghệ, các anh chị nắm kinh tế rồi, bây giờ các anh chị nắm thêm công nghệ nữa là các anh chị mới bắt đầu phân bổ được, chứ các anh chị nắm kinh tế thôi chưa có đủ đâu. Và cái vấn đề công nghệ này nó cũng là một cái vấn đề quan trọng, không có thua kinh tế đâu. Mà hiện tại bây giờ những tập đoàn lớn họ đã nắm hết rồi, họ nắm hết nguồn nhân lực gọi là tài hoa rồi, những bậc kỳ nhân dị sĩ, những nhà khoa học mà không có bằng cấp đó. Bây giờ chính phủ sinh sao để muộn, mà được cái chính phủ đông hơn, thì các anh chị cũng nên tiến hành đây là vừa, chứ để chậm thì cũng không được đâu. Để chậm thì nếu mà bây giờ các anh chị thâu kinh tế thôi, các anh chị không có công nghệ, các anh chị không làm được gì mấy cái phe đại tư bản đâu. Họ mà ra công nghệ mới thôi, các anh chị chỉ đứng dòm để làm gì. Nhưng bây giờ tôi có cái công nghệ nè, gọi là cảm ứng, mà cảm ứng trên mặt kim loại đó. Tức là tôi không cảm ứng, tôi không, các anh chị nghĩ là bây giờ màn hình của các anh chị là chiếu sáng, còn cái màn hình của tôi là phát sáng. Nó khác nhau nha, phân tử hóa màu mà các anh chị, nó tự nó phát sáng luôn, chứ nó không phải nó như con đom đóm vậy đó. Chứ nó không phải như là các anh chị gọi là các anh chị chiếu sáng, các anh chị gọi cái ánh sáng qua cái màn hình đó, qua một cái màn hình tinh thể lỏng, và cái đó nó hiện ra hình. Còn tôi gọi là phát sáng, tức là nó chạy bằng dòng điện đó, tức là mình găm điện vô thôi là nó chạy cái màu, tự những cái phân tử nó phát màu ra rồi nó kết hợp thành một hình. Đó là tôi mà ra cái công nghệ đó thôi, cỡ Apple, Samsung là đem dục hết, giống vậy đó. Rồi chính phủ cũng không nói được tôi đâu, tôi nói thiệt. Chính phủ cũng phải lại lục tôi nữa, giống như bây giờ tôi ra công nghệ đó thôi, chính phủ Mỹ phải qua đây phải năn nỉ tôi nè, để mà tôi bán cái công nghệ đó lại cho Apple, hoặc là chính phủ Hàn Quốc nó phải qua năn nỉ tôi để tôi bán cái công nghệ đó lại cho Samsung. Là các anh chị theo coi, các anh chị lép vế chưa, các anh chị lép với người ta chưa? Đó, nó quan trọng lắm nha, các anh chị đừng có thấy giận chơi nha. Nó quan trọng lắm á. Một khi mà người ta ra công nghệ mới thôi, phải không, mà các anh chị phải nắm được những nhà khoa học, những cái nền tảng của các anh chị mới được, chứ các anh chị giao hết cho nhà đại tư bản là không có được đâu. Họ mà ra công nghệ mới thôi là các anh chị phải đi lại họ, các anh chị năn nỉ họ, chứ vẫn chơi đâu. Rồi 18 phút rồi, để tôi đăng lên đây rồi tôi quay cái video clip về cái nền giáo dục của Việt Nam.